Xin chào các bạn. Tiếp tục cuộc hành trình ngày hôm nay mình sẽ đưa các bạn đến thăm một bộ lạc cực kỳ là lý thú. Bộ lạc này tên là Musi. Đây có lẽ là cái bộ lạc nổi tiếng nhất và cũng thú vị nhất ở cái khu vực thung lũng Omo này. Và để đến được cái làng của họ thì cũng rất là khó khăn, phải đi xe rất là lâu. Sau đó phải băng một quãng đường rừng như thế này nữa thì mình có thể đến được làng bản của họ. Những ngôi làng của họ nằm ở những nơi rất là hẻo lánh, rất là khó có thể tới được. Và bây giờ chúng ta sẽ đi qua một cánh rừng này để vào một cái làng của người Musi để thăm họ. Ở đây có một cái loại quả rất là thú vị, giống như một loại dưa chuột nhưng mà lại đỏ, giống như một loại dưa chuột nhưng là vỏ này đỏ, ruột đỏ. Cái này khả năng bị động vật nó ăn mất rồi. Mình vừa tới một ngôi làng của bộ lạc Musi sau khi đi bộ một đoạn ở trong rừng như đây. Người của bộ lạc Musi đi nay đây mai đó, thế nên là một ngôi làng của họ không được lớn lắm. Trong cái làng này chỉ có khoảng hơn 10 hộ gia đình sống thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ đi xung quanh đây để tìm hiểu về người Musi nhé. Một cô bé của bộ lạc Musi rất là tò mò thấy quay phim chụp ảnh thì chạy lại xem là như thế nào. Có vẻ như cô này không phải ngày nào cũng được nhìn thấy máy ảnh. Thấy rất là thích thú, rất là ngạc nhiên và thích thú. Còn cô gái trẻ này đang dùng các loại cây nhặt trong rừng về để xây nhà. Đây là ngôi nhà đang xây dở của cô ấy. Trong đây là cái vòng tay rất là lớn. Đây là một số cô gái của bộ lạc Musi này, và các bạn có thể thấy rất rõ các đặc điểm nhận dạng của họ là những cái vòng tai này rất là to bự này. Hai cô này còn khá trẻ, chưa đến tuổi cập kê. Chính vậy mà hai cô này vẫn chưa được cắt cái môi để cho cái đĩa vào đây. Đây là cái tai, đây là cái vòng tai. Bên trong vòng là cái gỗ có thể trang trí như này, trang trí nhiều cái. Còn cô bé này chẳng hạn có rất nhiều những các cái vết sẹo. Đây không phải là vết sẹo đâu mà đây là những cái kiểu trang trí, cái kiểu tattoo hoặc là cái kiểu như là xăm trổ của người dân ở đây. Cô gái như thế này này, cô gái nào mà có nhiều xăm trổ như này có nghĩa rằng cô này là rất được đàn ông theo đuổi, rất có giá đối với đàn ông. Và có một điểm nữa rằng là bên cái cây này họ làm sao họ dùng một cái loại cây nào đó trong rừng, xong là ai cũng gặm cắn hoặc là dùng để mài răng để cho răng trắng, thế là răng ai cũng trắng, đúng không? Răng ai rất là trắng. Bây giờ cho mình xem gần hơn cái vòng tai của cô ấy. Còn đây là cái xăm trổ. Xăm trổ của cô này. Ở đây ai cũng có vẻ rất là hứng thú, thích thú với việc được quay phim. Thế nên là mỗi lần quay xong ai cũng muốn được xem bằng được lại thì thôi, xem cái hình ảnh của mình trong cái thiết bị để trông như thế nào. Và có một điểm nhận dạng đặc biệt nhất của bộ lạc Musi này, và đây cũng là một cái điều rất là kỳ thú, rất là thú vị ở bộ lạc này, đó là những người phụ nữ họ đeo những cái đĩa ở trên môi như này. Trông thì ban đầu rất là đáng sợ, nhưng đây là tục lệ rất là bình thường của người ta.
cái lý do tại sao họ đeo những cái đĩa ở trên môi này thì có rất là nhiều, nhưng mà mình có thể kể cho các bạn nghe một vài cái lý do. Có thể là thứ nhất đây là một hình thức trang điểm thôi. Phụ nữ khi con gái đến tuổi cập kê thì họ sẽ bắt đầu được cắt cái môi này ra và xong cho cái đĩa vào, xong ban đầu họ chỉ cho một cái đinh nhỏ, xong dần dần sẽ cho nó lớn dần lên, và cái vành đĩa này càng to ấy, thì càng thể hiện cái sự chịu đựng của phụ nữ, và do đó là tăng cái sức quyến rũ của cái người phụ nữ đó. Và ngoài ra ấy, thì để phụ nữ mà muốn lấy chồng ở bộ lạc này ấy, thì là họ nhất định phải có cái này, thì họ không, nếu mà không đeo cái này thì họ sẽ không lấy được chồng. Và một cái điều nữa rằng là đeo những cái đĩa này ấy, cũng thể hiện cái sự gắn bó của người phụ nữ đó đối với chồng mình. Họ đi lấy nước họ cũng phải đeo, họ nấu cơm cho chồng con cũng phải đeo, và tất cả những điều đó thể hiện cái sự cống hiến, cái sự gắn bó của người vợ đối với người chồng. Và đây mời các bạn nhìn gần hơn, trông nhìn cũng đối với người bình thường nhìn thì khá là đau đớn đúng không ạ? Nhưng mà đây là cái cách trang điểm của người ta. Thông thường thì các cô gái bắt đầu khoảng tầm 15-16 tuổi sẽ được cắt môi ra để cho cái đĩa này vào. Bây giờ thì bảo cô này bỏ ra xem là cho các bạn nhé. Ôi trông rất là, cái đĩa này chắc phải rất là rộng, rất là đây là khi họ bỏ ra thì là cái môi ở sẽ như thế này, có nghĩa là toàn bộ cái môi ở dưới sẽ chổng xuống thế này, chứ là không hề bám vào cằm nữa, và môi sẽ được chĩa ra để có thể cho cái đĩa đó vào được. Rất là hay, thú vị đúng không ạ? Xem cái cách cô để cho cái đĩa này vào môi nhá. Rất điệu nghệ luôn. Khi ăn thì họ sẽ bỏ cái đĩa này ra chứ họ không để trên môi như này. Đây là hai đây là hai anh bạn của bộ lạc Musi này. Người đàn ông của bộ lạc Musi thì ăn mặc cũng bình thường thôi, họ không trang điểm nhiều như phụ nữ. Bộ lạc Musi là cái bộ lạc duy nhất ở đây từ chối việc nhận cái giáo dục, với là họ không muốn đến trường, và họ cũng không kết hôn với bất kỳ một người ở bộ tộc nào khác. Việt Nam. Mursi. No. Và mình hỏi là họ có biết Việt Nam không, họ không hề biết Việt Nam là nước nào. Yes, I have. No, cow. I don't have cow. Don't have cow. Cái thảm mà mình ngồi lên trên đây là cái thảm làm bằng da bò. Giấy này nó là Rất là chắc chắn đẹp. Những chàng trai trẻ của bộ lạc Musi ai cũng cầm cái gậy như này. That's donga, stick fight. Các bạn có biết cái gậy này có chức năng gì không? Khi mà đến cái mùa mà để tán gái, mùa lấy vợ ấy, thì các chàng trai này sẽ dùng cái gậy này ấy để chiến đấu với nhau, để tranh giành một cô vợ có cái sức quyến rũ cao nhất. Đó là cô gái mà có cái đĩa to nhất ở đây. Họ sẽ đánh nhau bằng cái gậy như này. Đàn ông của bộ lạc Musi thì cũng trang điểm một chút thôi. Ví dụ như đây chàng trai này chẳng hạn có một cái rất là điệu đây, có một cái khăn quấn rất là điệu và có vòng tai nữa. Rất cao.
Trông ai cũng rất là cao ráo, khỏe mạnh. Đàn ông Musi ai cũng có một cây gậy như này hết. Đây là cách trang điểm của đàn ông Musi. Họ cũng chạm trổ, họ cũng xăm mình. Nang ăn nhiều. Nhẹ đi này hăng. Anh này có cái đồng hồ rất là điệu nữa. Geneva. Đây là một ngôi nhà mà người Musi sống trong đó. Cái cửa ở đây rất là nhỏ, tại vì là họ phải làm cửa nhỏ như này. Tại vì xung quanh đây toàn là rừng rậm, thế nên là họ tránh thú dữ, nên là chỉ có thể làm cửa nhỏ này thôi. Bây giờ chúng ta sẽ vào bên trong xem thế nào nhé. Ở bên trong hầu như không có bất kỳ một cái gì hết, chỉ có một cái bếp, nhưng mà cũng không hẳn là cái bếp, chỉ là một chung họ rất là tạm bợ. Nền đất, có một cái gậy, rồi là vài thứ linh tinh thôi, không có gì đáng kể cả. Và theo mình được biết thì có một điều rất thú vị của bộ lạc Musi này là đàn ông không bao giờ ngủ ở nhà với vợ cả, mà họ sẽ ngủ ở những nhà hàng xóm. Ví dụ ngủ bên ở bạn bè, hoặc là ngủ ở trong rừng, trong bờ, trong bụi. Ở đây là bên trong. Người của những bộ lạc khác khi đến đây thì họ hỏi là thuốc, họ xin thuốc, xin quần áo. Người của bộ lạc Musi này họ cũng xin quần áo, nhưng mà có một điều rất đặc biệt nữa là các cô gái ở đây hoặc là những người ở đây họ xin kẹo, xin candy và xin xà phòng để gội đầu. Họ chỉ đến đầu xong nói là xốp với là xà phòng để gội đầu. Chắc là đó là cái điều mà họ rất là thiếu thốn. Còn cô gái này đang tìm cách để bán cái đồ lưu niệm cho khách. Đây là nồi thức ăn của họ. Theo lời kể thì người của bộ lạc Musi này chủ yếu là ăn lá cây, và cùng lắm thì có một chút thịt bò nữa thôi. Họ chọn rất nhiều các loại lá cây hái trong rừng về và nấu lẫn lộn như này để ăn. Đây là cái nồi thức ăn của họ. Bên trong chỉ toàn lá cây thôi, không có gì cả. Và đây là cái thức ăn của họ, lá cây trộn với chút thịt bò. Bây giờ mình sẽ thử xem cái món ăn của người bộ lạc Musi này như nào nhé. Bên trong này là toàn lá thôi và thịt bò. Đây, lá này. Và cắt được miếng thịt đây rồi. Nóng quá. Cụ rất là hiếu khách, cụ hướng dẫn hộ gắp cho, và cụ mời nữa. Good. Rất là dai. Hello. Rất là dai. Không có mùi luôn, không vừa miệng, không ngon lắm.
Mama. Ini sedang koi cegering. How long? No, how many of them or there are? Did this happen or all of them are? Cô gái đây phải đưa một cái gì đó kiểu như một cái dạng bột gì đó cho con. Sorghum food. That's forage. Usually chickens bring this food. Sugar. People around and a lot of people around. Why? Money. Salah sana kamu makan. Thì phải con thấy con nó khá là nó bị chửi. Cô này cô định bán cho mình những cái vòng tay như này. Without seeking. Yeah, I think No one said no. Cây You understand? Without illness, without sick. They stay out. Oh no. anh nghe coi And the other girl there. You want to buy? This boy is. Alga sama ini. Anh bạn này ngồi nói chuyện với mình một lúc mà anh ấy chỉ vào đầu là xin cái mũ này và chỉ vào dép là xin đôi dép, tại vì là anh có vẻ thích cái mũ và thích đôi dép. Nhưng rất tiếc là mình chỉ có một cái mũ mà trời rất là nắng và cũng chỉ có một đôi dép thôi, nên là không cho được. Lần sau đến nếu mà biết được thì sẽ mang nhiều thứ hơn để tặng mọi người ở đây. Hy vọng các bạn thích cái chuyến thăm vừa rồi của mình tới bộ lạc Musi để tìm hiểu một cái bộ lạc rất là kỳ thú, rất là thú vị như này. Và hẹn gặp lại các bạn trong các video trải nghiệm tiếp theo. Xin chào tạm biệt.